Em thích làm gì nhỉ? Em đi thám hiểm ấy, làm gì? Anh cho anh xin khẩu vượt đời vượt phải xong. Thám hiểm ấy. B à? Thám hiểm thôi, đừng với. Vừa dám vào. Cầm hộ em quả bom mà anh đừng yên. Rồi báo vị trí nhá. Kinh rồi. Muốn nhà đỏ một anh smoke one way trên C cho này. Đạt ở A này. Mid không có gì á? Chơi rip à? Anh nà. Chơi gì A cả? Omen C. Revealing area. There they are. Brick bắn này. Gara không có ai à? Chắc tí có người về đấy. Từ từ. Cẩn thận C đẩy. Không có smoke. Ở gara, thì smoke mà. What? Trong sai của Omen, trong sai của Omen. Thu xe lại. Bắt ở trong sai ấy, từ từ cứ bình tĩnh thôi. Về chiếm lại Xi-Lõ cũng được mà. Take flight. Mù à? Móc rồi. Xong rồi anh em ơi. Em kêu à? Đấy, anh. Bắt thằng B, bắt B đi. Bắt B đi. Đừng gây tiếng. 30 seconds left. Một trong B này. Tất cả chạy về A mà. Kịp nhỉ? Kịp. Chạy B. A đẩy mà. An phải backside. Trong sai backside. One enemy remaining. Cuối vừa đây xong vừa B xong. Cẩn thận móc. Còn một flash này. Đứng Phát sớm. Play time. Linh yếu rồi nhá. Em kê phải trốn anh ơi. Đảo cảnh à? Không, đứng cùng ta. À. Có CD ở ngoài mid. I know that Killjoy's tricks. Great. She knows mine. Mà series không? Mượn khẩu Anh mà súng to đi. muscle. Anh mà súng Không, to. muscle. Không cần. I get this. Thanks. Anh mát mà súng to, anh mát đây. Xin rốt súng to. Xin rốt súng to đây anh mát. Xin rốt súng to đây. Đấy. Rồi à. Còn 1.600. Em không cần cây gần mid đâu, em phải súng tìm cái A lúc đầu ấy. Cứ đợi họ trả đồ đã. Jerry đi C. Đấy, cứ đợi họ trả đồ đã. Nó để cống, từ từ đợi em. Lấy phần cống này. Hay này. Bỏ cống đi nhá, cứ bỏ cống đi, bỏ. Luôn anh em kê. Ok. Cứ check phải nhá, check phải. Em kê short nhá, em không đẩy short đâu. Cứ cho xe dụng được Linh ơi. Dụ. Tôi kêu. Rồi đấy. Deploying drone. Hay này, từ từ à, bình tĩnh này. Bỏ short đâu? Bình tĩnh, đợi. Kê. Về xe Linh ơi. Có cung thì về đánh A. Có cung thì đánh A được chưa? Rồi, có cung thì về đánh A nhá. Bỏ cống đi bà anh ạ. Kê em chỉ kê thôi, em kê chống đẩy thôi. Súng luôn này. Rồi. Brick ở B đấy. Revealing area. Em chuẩn bị dao rồi. Không có gì. Em giao thẳng vào CT à? Anh bị mù anh. CT à? Sao? Máu ở nơi. One enemy remaining. Họ còn móc thôi. Tại bây giờ quy của em vừa hết rồi. Em kê long. Yếu quá. Đấy, móc mà. Mặt perfect rồi mà. Easy. Bây giờ anh em mình phải chơi như một con rắn bò xuống A. Con déo à? Cầm súng yếu thôi đúng không? Đừng có ra bắn nhau. Anh xuống siêu chưa? Anh ra rốt Không đấu, nghĩa là mình chơi rình thôi, không đấu. Đấy nhá, để em nết về siêu trước. Chơi rình thôi, nghe động rồi đi. Ai nói gì ai gọi gì tôi. Right here. Cần đi. Bình thường. Tôi lên qua được. Em phải nhầm không?
Em bảo đừng làm cái đấy mà. Thôi đánh. Em bảo đợi nó trả đồ đi mà. Trời ơi. Deleted. Vội. Từ em. À smoke amen to sắt amen thì Right here. Vào short, smoke che cái short. Che cái cống ở dưới để anh em. Right here. Tôi đi cùng nhau rồi. Em nghĩ họ sẽ đẩy đấy. Window. Em hơi yếu. có bắn đồ ở dưới dưới súng không? dưới có dưới cổng có. Em phải clear cống đã. Cổng có bắn đồ. Hay này. Lộ đi nhặt vandal luôn nha. Họ có dao luôn mà. Nha, họ biết mình đánh A đấy. Súng súng Chưa cây trái. tiếng ấy. Anh không, anh đéo nhặt súng luôn này. Anh đéo nhặt súng luôn này. Tức là không biết đâu, bỏ chay vào tôi. Heaven đang không thấy gì nữa. Từ từ, đừng gây động gì cả, đừng gây động gì cả. Em biết rồi. Heaven. Tô 3. Lý tỉnh á, nó kê lại cái gì ở đây. Đéo ra rồi. Nó không, nó đợi đấy. Thằng này nó chơi Windows, chơi Heaven mà, nó đợi đấy. Tốt Heaven đây. Heaven. Heaven Một có. móc, Last A-Link. player standing. Light planted. A-Link. Bắt A-Link hợp lý hơn, Linh. hả? Bắt A-Link hợp lý hơn. Bắt đây linh chứ. Nó có tiếng rồi. Không phải. Nó không đoán được ở đấy. Nó biết mà. City. Nó biết rồi, anh đã bỏ được đến đấy thì chắc chắn nó sẽ có một người đi dễ dàng vào đấy lần nữa. Em bảo này bây giờ nhá, cái chỗ đoán này, à? này em sẽ nếp xuống dưới trước đúng không? Đợi họ trả đồ đã, tại vì lúc nào họ cũng trả đồ mà, anh không để ý à? Thì mình cần gì phải trả đồ trước? Cứ kê Thì họ trả đồ đã, cho họ cung đã. Kê ở xa ấy. Lúc đầu anh em ra anh smoke gì được à? rồi. Được ra anh Dũng ấy, anh Dũng không đứng giữa đường Một cái đâu. đục cái cửa gara ấy, một cái đục cái cửa gara trước ấy. Rồi tí Omen về đây à? sau. Tí về đây Anh chiều Dũng sau. này. B là Brick. Smoke amen lại cho không nhìn được. Anh giao thẳng vào đây à? Xem đẩy không à? Every time mà. Có đấy. Không ra mid và chiếm. Phật. Em kê đây nhá, nhưng mắt kê đây. Đẩy kìa. Một xe. Trong B. Về rồi, chạy về luôn rồi. Đẩy đúng không? Không về rồi. Đấy à? Dây smoke. Không cần quát đâu. Bắt thằng Brick ở trong B ấy. Có về về. Yếu rồi. Hay. Có bên phải có. A-Link có. Revealing area. Bắt cái súng. Bà anh vào luôn Windows ấy, bà anh vào thẳng Windows đấy. Windows cơ mà bà anh. Lên cửa sổ đấy. Lên cửa sổ đi. Dao em ấy. Không. Lên cửa sổ đi. Đây ở đó. Em nghi Không thấy nó, không thấy nó. Không rồi ạ, không thấy. Có cái gì đấy anh má? Player standing. Em cầm Link cầm bó. Anh chạy ra đúng công đội luôn. I got things to do. Bà anh em đừng dùng đồ nhiều em ạ. Mình cứ bắn trong B thì mày ném đồ trong B để làm gì? Bà anh ấy, nếu em không vào ấy, em đừng cái chỗ này này. Sao em kê ngược về. Đấy. Chỗ đấy. Hoặc là đừng đây này. Với cả mọi người di chuyển lúc đầu tự tin lên, đừng walk nhiều. Ra mid cứ chạy, đừng walk. Nhảy thẳng ra bắn nó một. Kê hộ cái cửa ấy, kê hộ cái cửa. Cửa em cầm mỗi Guardian này. Shock dart. Bên đầy. Tê tiếp đấy, em không có đồ đâu để tê đâu. Shock dart. Cái bạn nó cầm bom cẩn thận. Cái roi về vừa đặt xe ở đây. Xe ở B à? Không đẩy đúng không? Xe B sao? Xe ở B. Roll ở mid. À bò vào gần này. Thế này họ sẽ đẩy một nơi rồi, thì thằng Lyric nó mới về. Tốn kỹ á. A có thể đẩy cống rồi ấy. Thì Lyric nó mới về như thế. Rồi hai vào luôn. Có một Lyric rồi. Ở chỗ City. Scanning ahead. Cắt này, cắt đường B. Một B, hai B. Hai người đi cắt đường hay là Chưa chết đây. 40 ạ. Tôi mù. Còn nữa anh nhá. Một B nữa. Đừng heo rồi nhá. Ok thì 2v2 nhá. Hai. Một City à? City. Enemy remaining. City. Brick City.
Bích vào này. Last player Ôi. standing. 40. Ôi, khó thế. Lửa đây. Sai Vậy cái đáng nhảy lẽ đấy. anh tơ lên mẹ ra Is ngoài, never full. Đúng rồi. lộ vị trí rồi. Với cả mọi người lúc đầu mọi người quát nhiều quá. Đấy. Chứ thoải mái Anh ra bảo- mít bắn nhau ấy. Bái ơi, bái anh dạy con dao. Ra đây, ra đây. Em đứng đây này, em đứng đây này. Em ném con dao vào giữa đây cho anh. Ok ok. Thôi thi thoảng ném con dao vào góc này. Cái góc ở bên trái B ấy. Ê, Ê, Anh ta đèo ping được. bên này, Ở bên đây. này Đấy, có hai góc nhá. Đấy. không cần đánh A đâu. Thật, Get out of my way. Dao nhá. lỗi ạ. Mọi người vòng với C mà đánh. Rick ơi, bị linh. Em cắm ulti ở đây này. ZLC. Ừ, cứ về đánh Ê, đi, đừng sợ. VC đi, VC. Có người Ở có trong người. C thôi. Về đánh C cấp. VC Em đi, đi A. VC vai. Ok ok. Scanning ahead. Từ. Sai còn. Bắt được A đấy. Bắt là. Trong gara. Anh Na không về C cùng mọi người anh Na. Ok bò. Gara. Em bảo mọi người về C mà. Đặt fake một gì về em ơi. Backside lên. Tại backside. Bên trái một, bên phải một. Hết chết rồi. 30 seconds left. Ngoài hết, CD hết. Phát lồn đấy. Last player standing. Anh Na không được đi bò đâu anh Na ơi. Tại vì anh là dẹt mà. Ừ, Anh phải để em đi bò. đủ ấy. Nói gì đây bà anh, IPA, flash chẳng nói gì cả. Em tập trung vào bắn quá. Đừng dùng đồ, em bắn em đừng dùng đồ, nhưng thật luôn. Dùng đúng con dao thôi. Có những phát em chỉ cần bảo là báo lên là phát này. Anh em ra mid bắn đi, đừng có đứng ở cái A lúc đầu nữa. Cái A mình chiếm sau. Hoặc là anh mát này, anh smoke ở đây cho em một quả này. Đấy. Đấy, anh còn smoke ở đấy mà. Ra bắn brick này. Ai à? Revealing area. Hướng linh, A linh. Found them. Bomb grenade out. Từ về. Ăn thật A đẩy. A đẩy thì bây giờ về ăn A cũng được mà. Anh em về đây. Ôi bái chạy đường ngoại đâu. Here. Thích những góc trái này. Trái trong shot này. Here. Em không kê, em bỏ kê à? Phá lam mà. Ừ, Phá lam rồi nhá. một A-Link, brick A-Link. Ok. Không có smoke đúng không? Em có A dao sẽ à? đứng canh ở heaven, A sẽ đứng lùi. Ở đây. Đấy, nó không thấy, kệ nó. Anh tới đây. Để 3 2 1 swing nhá. Từ từ anh tới đó. 3 Rồi. 2 Let's go. 1. 30 seconds left. Bomb grenade out. Alarm bot out. Một heaven này. Scanning Đấy, ahead. turret của em này. Cho thở. Vào luôn đi. CD đẩy ra. Auf Wiedersehen.ไม่ใช่ Đây á, chiến thuật lúc đầu rồi. Mọi người chỉ cần chiếm đoạn mid với cả C. Cái A bỏ đi, để em để đồ cho. Xong về sau nếu như mình về mình chiếm lại A thì nó dễ hơn. Em bảo anh mát Đây đấy. là mọi người. Anh smoke cái đoạn cuối xe anh nhà nó như bình thường mà. Nhưng mà anh Dây đi toàn đứng, anh dây đi toàn đứng xa lắm, anh dây đi toàn đứng nhảy check. toàn nhảy check thôi, ai cần đặt orb bên Đấy smoke. để làm gì đâu anh. Rồi người ra mid đi. Đấy. Anh cứ smoke ở đấy nhá. Chỉ Xong rồi cần anh một tele ra mid.
Cẩn thận bò qua smoke ấy. Phá tường. Revealing area. À, Sốc luôn cho em ở chỗ này. Vào gara đâu luôn. ở đâu? Phá nào rồi? Đi chưa phá. Lui. Đừng vào gara đông. Toàn. Thấy không? Em bảo mà, đừng vào gara đông. Có Deploying drone. Đấy, hai này, về đánh thôi. C này. Về này. Chuẩn bị về này, em đi cùng anh Remy này. Về đi xây lo. Họ biết rồi, họ biết ở rồi, lại ngoài. họ biết rồi. Chạy hết mẹ về à, thật. Chạy đi, chạy thẳng luôn. Ulti lên Heaven luôn anh ơi. Mồm, brick mồm. Top City bọn này. Cắt đi bài. Cắt đi. Đó. Nó mới cháy các bạn. Rồi, hai về, chạy về. Ulti luôn được. Em vẫn chiếu một bóng. Shot down. Sova một máu nhé. Dính nhá, linh dính. Rồi, đi tên. Charges. Silent rồi, nó ăn silent rồi. Chưa flash được đâu. Omen flash nhá, cẩn thận. Nó còn smoke ạ. Anh Remy phải nhìn Heaven cho em nhé. Ra đi. Chơi. Ố vậy. Thôi, trốn đi. Wow. Tele trái kìa. Còn cái đạn. Last player Kéo được ạ. standing. Nửa máu. Revealing area. Trốn đấy, có ulti, play time. There they are. Họ đẩy lên đấy. Họ biết họ đẩy lên đấy. Chờ đẩy lên đấy. Enemy. Enemy Hai này. remaining. Thắng Ôi rồi. Hai. Tuyệt vời luôn anh ơi. Ai? Đẩy long ạ. Bú. Chạy đi anh ơi. Bú. Clutch. Anh không có chết luôn rồi. Told me not to brag. For this I make Bà anh tự nhiên đứng ở chỗ ăn cung chết. Hơi ngố. Không, bà anh nó muốn xử lý cá nhân, nó flash ra ăn. Em bảo rớt B được. Được. Rớt B nhá. Gốc hai bên rồi. Có skin rớt không nhỉ? Ờ, Có skin rớt không? rớt đi, đừng lo. Anh mát cầm bom để anh mát vào đặt. Anh cứ sốc hai bên luôn đi. Anh cũng đi đường này nhá, Linh ơi. Biết. Em kê long. Ai. Vào Rớt, đây anh em. Rồi. Cung nào. Rồi vào đây. Bên phải. Đó này Linh. Rồi. Họ có thể đẩy A nhá. Anh đặt hướng ấy Linh. Một gara này. Hai. Hai này. Một đẩy C Đây này. em. Đẩy C một gara này. Một đẩy C một gara này. Ngoài mid này. Ngoài mid chết này. Đẩy C với cả gara. One enemy remaining. Last team đẩy C có thể trong gara luôn. Có thể về C đi gara. Có súng không anh em? Không thấy. À đây có Guardian kìa. Need help figuring out how. Đấy á, lại trở về như cũ nhá, bỏ cái A lúc đầu rồi. Có quay mệt rồi. Em biết rồi. Em biết đây. Để em đi ngoài enemy ra này. Linh tự chiếm mid nhá. Em bắn Mọi người là bị thu về A ấy. A chả có gì đâu. Bảo đánh vào đây nó quét đấy. Thật ra đục cửa sổ. Anh phải smoke vào đỡ. scanning ahead. Nhà lọc anh ơi. Shot down. Bắn nhiều như này là bị bắt bài nhá. Họ đẩy cao ấy. Em bảo về đánh A đi, anh Huyền Vi cho em xin con drone đấy. Clear lại cái A. Rồi tiếng mình phóng đánh C luôn, chỉ cần một cái drone đấy thôi. Anh sẽ clear cho em hai chỗ này này. Hai cái chỗ gần đây long ấy, anh biết không? Đấy, xong rồi vòng ngược với shot luôn. Nhìn thấy hai chỗ đó vòng ngược với shot luôn. Hai này, đấy là một silver đấy, đấy là một thằng silver. Ok. Rồi về đánh C luôn, Em bảo về đánh C mà. Chạy đi. Đang gây tiếng ở A không? Em bỏ gara luôn này. Right here. Bốc rồi. Không ra không flash. Từ từ. Cung này. Công nguyên ơi. Let's go.
Có anh ra đi nhá. Lát ở trong rồi. Có này. Chạy về rồi. Chạy rồi. Bom lên bom lên. 5 giây một con dao cơ. Còn đồ gì Cái không bom anh? em nhá. 5 giây một. Anh còn sợ. Thế này. Anh còn mù nhá. Ai? Ủa, 4 city. Vào. Bắt hố. Để ngược lại Linh ơi. Nhanh. Đấy là ngoài. One enemy remaining. Bú. Hiểu ý ấy. Ôi quả đấy anh em đứng thẳng quá, đéo ném mù được. Thanks. Ai rồi. Anh em lại về cũ rồi. Sao bên kia có lúc nào cũng có tiền để mua ốp nhỉ? Đấy nhá, nó bắt bài vừa đấy là bắt bài rồi đấy, anh em đi trên cái đoạn này là phải cẩn thận này. Họ đứng kê ngang luôn đấy. Có thể đứng cao. Họ bỏ qua alarm luôn, họ đứng kê luôn đấy. Anh smoke cao để ăn ốp này. Scanning ahead. Đúng rồi. Nào cung A mà. Có cái lồn đấy. Chỉ cần mẹ. Đủ ấy. Mẹ ra cũng cùng à. Rồi từ từ anh ra đây từ từng người một roll ngược lại. Roll như vừa nãy. Đợi họ roll rồi. Gần đấy. Roll lại. Đừng. Sát phải. Roll đã. Roll đi. Roll đi. Đẩy. Gần. Có thể để gần rồi nhá. Gần này. Ok. Một người ở B này về đánh C hết anh em ơi. Tất cả đi về đánh C anh em ơi. Ok, người. Em chạy trước rồi. Chạy đi. Có gì đổi mạng em nhé. Gara không có. Có địt mẹ mày. Anh một smoke. 3 giây có dao. Một gara. Họ có ulti nhá, nên là cẩn thận. Bây giờ gara đi. Rồi 2. Họ ulti này, né được không? Anh mắt né được. Em không né được. Họ cho vào được. Định lại bắn nhau, nó ra rồi. Bắn nhau rồi. 30 seconds left. Fake một phát rồi bắn nhau. Ôi, bom lỗi. Bắn nhau. Cho anh nào đi móc, thế thôi. Không cần bom hả anh? Bom lên. Họ sợ rồi. Họ nhìn đây là họ sợ rồi. Một giây smoke. Dù này bỏ qua gara. Sáu. Một móc. Revealing area. Không cần đấu, cho nó vào. City. Một móc. Vào này. Last player Địt mà em bị quét ạ. Em chọn chỗ xấu quá. Xấu quá anh em. Biết đấy. Đó, bảo á. Anh em bắn. Anh hết tele rồi. Sao lại bỏ sai? Còn đấy là một người vào gara với anh Na là đẹp. Anh chết ở đấy rồi. Anh không di chuyển được. Vớ vẩn đấy. Em mát đây, cho em xịt khẩu súng. Bà anh ơi, em vào sai ấy, em đừng bao giờ đứng đây. Em phải vào hẳn trong ấy. Lại như cũ ấy. Hẳn trong anh. Đứng đây này. Đừng cho anh ping ở trong góc vuông ấy. Đấy, đứng đấy là đẹp nhất. Ok. Lần sau đừng đấy á. Scanning ahead. Rồi vì ăn ốp này. Nowhere to run. My ult is ready. Bên đó có ai vừa lộ kìa. Cùng anh luôn à? Đây. Mốc gara hộ cái. Mốc gara đi, để vào phá đồ ấy. Về đánh à? 5 giây smoke. Alarm kiểu gì nhỉ? Reloading. Linh ơi, anh nhặt khẩu bản đồ rồi. Ôi, Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Rồi. anh phải auto drone cho bọn em cơ. Anh phải báo lên. Bắt bảo rồi nhá. Scanning ahead. Biết rồi, về đánh B luôn. Thật, vòng mẹ về đánh B ấy. Còn chết mới quả. Placing swarm grenade. Swarm grenade. 30 Một trong seconds B này. left. Ai trong B à?
Spike down B. Hay đấy. Cứ bắn nhau nhá, 20 giây thôi. Ôi chết rồi. You should run. Cầm bom chạy về C, bye. Flash vãi lồn ạ. Last player standing. Ten seconds left. Vãi flash vãi lồn ạ. Đừng cầm đồ. Flash đấy của mày mà. Switching sides. Flash màu xanh là của mày. Bên nó làm gì KO. Bây giờ Bái bên C. anh bắn C đúng không? Bái bắn B đấy. Nhắm dao đi. Giao cứ giao sớm đi. Nếu mà cứ để vô đoạn là họ sẽ biết là né nhá. Mà thôi. Anh tự Né chơi được nhá. 1-2 round thôi. Có gì anh sủng được. Em về set đồ cho B. Let's go. Bắn cung nhưng cung gì ấy? Revealing area. C này. Về. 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 Anh Flash xấu vào sai rồi ấy. anh phải chạy. B cắt đấy. Chưa vào đâu, tại vì ụ súng em chưa bắn, Tôi tun một flash với Có cả smoke không? net. Không smoke à? Anh cứ vẫn đánh A thôi. Gọi lớp rồi. B có ụ súng của em, B có alarm không cần kê đâu anh ạ. Em nghĩ họ đợi cùng để họ đánh lại C. Kiếm lại không nhỉ? Hay là cứ để thế? Khả năng. Đừng lao vào nhá. Smoke silver này. Không cần đấy, em đang kê mà. Đấy. Ơ kìa. Thấy chưa? Chuẩn không? Kìa. Bây giờ sẽ hết smoke. Thế anh mát. Bốc vào gara. Revealing area. Spike planted. Không ai chiếm gara đâu. Ngoài gara clear này. Đây à? Anh có cung anh rồi mi, anh có cung để vào. Cung lên. Ở kìa, cái flash gì đây mà anh? Last player standing. Flash Em mà anh đừng dùng ơi. đồ ba anh ạ. Đừng dùng đồ. Lát em không báo lên thì khó. Ờ. Không bắn nữa đâu. Function that one. Mày phải nói đi chứ. Ok, đồ đi mày phải nói. Đồ mày bóp được teammate mà. Đồ cái beam bắn một mình đâu đâu. Em về gara. Enemy đừng heaven ra này cũng được. Em bắn retake. Rồi em để súng B đây. Mít không có gì. Không rào vào anh. Một ít. Có. Đông. Em nhìn với anh. Anh nhìn ngoài chưa thấy gì. Mất đát rồi. Họ mất đát rồi. Em chỉ xin thấy tẹt ở cửa sổ thôi. Vẫn đang nhìn ngoài gara không thấy gì. Vừa nãy là 2 mid. Người Nga ấy nhỉ. C đông. Đây đang về C luôn này. Bắn đây anh ơi. Phá cung được không? Nào được. Đây à? Nhảy lên trên luôn mà. Spike Năm luôn rồi. planted. Xảy ra cây móc 1 này. Đợi bom nổ cũng được. Sao đâu. Họ đi hết rồi. Đi hết đây rồi bây giờ. Revealing area. Không quét được kìa. Quét được kìa. Just let them try to catch me.
Ở đấy smoke vội quá, có một cái khe nên nhìn thấy được, cay thật. Em bắt để thằng bá anh ở C đây anh ạ. Để bá anh ở C. Rồi anh TV lên đây cùng em phải bắn nhau cửa sổ à. Đi. Để anh mua bản đồ. Đến trên hay dưới? I'll Đứng dưới. find them. Trên. Đi cửa sổ. Scanning ahead. Ôi gì? Nhìn nhá, em nhìn phải này. Có đấy, họ sẽ ngó á. Phải đâu nữa, hai anh em làm gì đây? Đi cơn đuổi. Họ đánh A thì ra anh em ơi. A kìa. Smoke thôi, cứ smoke thôi. Cái gì phải vội. Anh nhìn phải. Shot Hai down. anh, Quên mê. họ đánh A mà. Chưa bom. Nhưng tiếng trong A đông rồi đúng không? Em biết rồi. Chưa nghe được bom. C. Một gara. Cùng C. Bạn cùng ở đây luôn mà. Cùng ở đây thì họ chưa chiếu được gara. 30 seconds left. Hai. Một bên trái. Bên trái còn gara. One Hai. enemy remaining. Kệ đây. Cho bom ạ. Nhìn đâu. Bá anh ơi đừng dùng đồ. Em nó đứng trong smoke ấy, họ biết. Tại sao em phải ném? Móc của anh 10 ơi. seconds Nhà. left. Kệ rồi. Spike spotted. C. Lấy off đây. Có những cái lúc em không cần phải dùng đồ em hiểu không? Vâng. Cái lúc mà em đứng trong smoke ấy, họ đéo biết em đang ở đâu. Show me where to go. Trong sai chết hết rồi. Thì em không Rõ cần rồi phải đấy. dùng đồ nữa. Em chỉ dùng đồ khi phải biết chúng nó ở đâu thôi. Em phải Em xét ném độ phải A chuẩn nào nữa. này đâu nhỉ? Em drop được này. Này. Bỏ một Tiếp tele mang. lấy. Bá anh về C đi. Cúp được rồi. À, bá anh cúp rồi. Thanks. Đi. Tiếp nhá. Swarm grenade. Bên này. Kìa, sao xin đồ kiểu gì ấy? Healing area. Silver. Ôi, bắn vào đấy luôn. Bắn theo đồ của em cũng được anh đừng bị. Không cần bỏ sai. Thế này bỏ gara á? Đúng không? Bỏ một lúc đi anh. Anh em bắn hai bên kiểu đấy cay quá. Rồi em lên Em vừa xuống á. Smoke lại gara nha. Không gara. Zone này. Vào A này. Smoke shot. Nó vào rồi kìa. Anh mua rồi. Đó. Vào rồi kìa. Anh em ơi, anh em bắn 2B của đấy. A với C rất khó bắn, thật luôn. Sắp phải một. Một graffiti. Chưa đặt bom. Rồi mới đặt. Spike Đặt planted. rồi. Xếp cũng được. Xếp đi anh em ơi. Xếp đi. Nên xếp. Không người đó sau vỡ tiền đấy. Em có thể tele lên đấy. Gần đi. Bây giờ nhá. Đi Đó sau anh về C á. Anh nhìn không, đó sau nhá. Mình đẩy mid không gây tiếng động, được chưa? Họ bắn kê đẩy. Họ biết ra mình yếu tiền. Cái đẩy mà. Ôi họ đứng hè vãi lồn đấy. Đúng rồi. Họ cứ đứng hết đây này. Mình chiến mid, được chưa? Ngay khi có tiếng động vào A hoặc C thì đi móc luôn. Được chưa? Vẫn bắn như thế. Nhưng mà anh Remy anh đi đẩy mid We cùng mọi are người cũng được. strong because we are together. Don't Đó là một. forget that. Can I get this? Anh bắn C vẫn bắn C cái gì? Anh cứ bắn cùng đi, 3 người bắn cùng nhau luôn. Để em bắn C cho. Nhưng mà đừng gây tiếng động, tại vì họ sẽ cây đẩy. Nãy giờ họ bắn toàn cây đẩy thôi. Anh smoke window nhá. Anh ơi em cứ giao sớm ở cuối Silong là được cũng được. Ok. Smoke window à? Xong rồi lùi đi nhá, đừng đứng kiểu đấy. Lùi đi, Ok. xong rồi lùi luôn. Lùi nhảy check tiếp nhá.
Đúng rồi. Từ anh Demir. Dao có C. Killjoy ở. Phá đi anh. Về đi. Đùa. Vào anh ơi, cung vào C à? Gần. C drone. Em nhìn B không? Một trong smoke, C gần. C gần đó. Copy là xin. A này. Đây. C vào rồi anh ơi. Một A. Dẹt ở A, dẹt bay lên heaven. Tiếng A này. Tiếng A anh em ơi. Móc ra. Đây trên heaven rồi đấy. Spike planted. 5 giây smoke. Xem có alarm không nào? Có alarm. À, Rất nhiều đồ. Dẹt ở heaven. Anh Dũng trong side. Killjoy trong side, dẹt trên heaven. Hoặc cũng trong side thôi. Anh rút ra. anh bị đổ. Thế nó đủ ấy. Last player Trên heaven. standing. Anh đi móc không ăn được ấy. Quả đấy tiên đi móc là Bắn được một man. Look like us, but Bắn aren't được nó us? kìa. Further questions. Phá xe thôi anh em phải chạy về luôn chứ. Có đang chạy về. Nhưng anh bắn lỗi, anh không bắn một phát vào mồm được luôn. Right here. Không, tôi đi cùng bạn. Ông anh Nếu lúc tôi đó kêu anh bạn. phải đi mà Tôi anh bắn nhưng mà tôi bác bắn phải lỗi. đi cạnh anh chứ. Tôi đứng ngay cạnh bạn. Đúng rồi, ra đây thôi, ra thẳng đây thôi. A không có gì. 3 bit 1 C 1 A. Cái đấy gì A đâu. Thằng Lyric trừ 100. Sova trừ 100. Có tiếng vào anh ơi. Roll. C roll. Hai mang này. Tí nữa anh. Ném C trước cổng rồi đấy để ngăn. Ui giời. Rồi, ăn đi em. Scanning Hai. ahead. Spike Okay. down. C. Thằng bái nghe tiếng thì cầm cái C mà ném Standing. chặn đường lại. Ready. Gần. Hai sai một gara. Spike planted. Lyric yếu. Được. Tay ạ. Không ốp đây là bắn, nó dễ. Is everyone's tech still working? Double check it, please. Anh rốt ốp rồi. Need a drop. Thanks. Ra anh bật thêm sớm nhá. Anh bắn A sớm anh không? sang A đi. Anh bắt sang thế thì anh ấy sang A đi. Ra đây anh bật A. Có anh nào ấy. Ra đây bật A cho. Có chứ anh. Rốt thằng bái kìa, rốt thằng bái. Bà anh ơi đi VB đi, VB. Đây. TP qua rồi. Found them. Không sao, không biết em đây. Không biết mình có ốp không? Bên nhá. Này này. Bà anh cứ đứng về hướng A, sẵn sàng hỗ trợ A đi. Em smoke cho anh á. Anh ơi. Anh cứ bình tĩnh không? Em về Heaven nhá. Dao vào đây này. Họ mất smoke của em về Heaven đây. Na 10 giây nhìn ngồi ra. nhìn thẳng ấy nhá, nhìn thẳng main nhá, anh smoke silver lại này. Nó smoke silver đấy, Remy ơi. Thằng mình nó vào C là bục tặc này. Chưa đấy gì. Anh quay quay xấu á. Bây có alarm mà bà anh này, không cần đấy đâu. Mày giao vào đây cho tao. Giao thẳng vào tường. Không có. Em cây shot đấy Remy. Em sẵn sàng bắn với C với anh luôn này.
30 seconds left. Đó, xin lấy Thế rồi. Rồi, Fake nhá, em cứ bình tĩnh, em kích đồ rồi. tâm cứ chắc nhá. Rồi yếu rồi. Vào, Em chỉ em vào này. một gara, vào một với cả một gara. Đéo được ạ. Spike Lyric planted. yếu lắm rồi. Ôi, đúng chỉ You 80. should run. Lyric đứng sát phải, Lyric đứng sát phải. Lyric cũng yếu. Sát phải, backside. One enemy remaining. Ngoài. Ngoài Ngoài. cuối. Từ từ bình tĩnh vào anh ơi. Rồi nhặt khẩu bên. Ok. Ngắm. Ngoài mà. Xin mừng bên lên lo. Hai bà anh ơi. Bà anh có vẻ hộp với khẩu ốp hơn đấy. Nhưng mà con tướng Có này thể chơi con khác ấy. con tướng này lại không hợp với ổ. Ê, nãy giờ có ai biết anh Dũng để đồ như nào? Nhà đâu về anh? Có. Anh Dũng không đặt alarm, chỉ đặt mỗi con xe ở đây thôi. Thế à? Thế thì Alarm chắc đặt A, hoặc là đẩy đặt C hoặc đẩy C. A đi. Đặt Thật, C. đẩy một nơi đi. Đừng đẩy mid là được. Để C hoặc đẩy A. Anh thử lắc gara ra nhá. Anh thử lắc Ờ. gara. Còn em quét vào gara, em quét hướng vào gara thì không? Có. Em quét hướng đây nhá. À, đúng chỗ chấm anh chấm luôn. Scanning ahead. Rồi phá alarm của anh Dũng ơi. Mid có vừa nhá ra. Họ Thu cần về nhá, rồi. họ cần đấy. Anh về đi. Em bách về à? Có tiếng ở đây. Sure. Defeated. Em về rồi. Về cứu kìa. Móc bộ cái. Chạy đi anh ơi, chạy đi. Đẹp. B kệ đi. B với C kệ. Ô, em mù. Hai ulti. Em mù. Kệ đi. Bom này. Xa chưa, vào xa chưa? Vào rồi anh ơi, đang đặt bom rồi. Spike planted. One Từ 35 thôi anh ơi. Anh Dũng ở ngoài long. Mẹ Này, lừa ấy. Sợ thế nhá. Chắc rồi anh đeo tay khác ấy. Lên nhà đó với. Anh có mà. Lấy. Rồi đi. Anh không cần đâu. Ở đi. Xong rồi. Hai không thật ạ. Where are we going this time? Remember what? Navi 20. Có được. Bay anh có được. Anh em yêu ơi. Em lại về là A này. Mà anh cứ giao một là giao bên hướng A, một A là giao bên hướng gara nhá. Chắc là hướng A đây. Brick có ulti nhá. Đây là Ném hướng A đây. Xong rồi chạy sang hướng bên A kia gara là được rồi. Anh mát trong tình trạng là luôn là TP nhá anh nhá. Scanning ahead. một Có có nhá. ra này. Em đẩy lên đấy, anh đi ơi. Anh có bị quét không? Có. Ok luôn mà. Ok. Một gara. Có thằng Lyric đứng ngoài. Phá turret. Về. Phá turret là không đánh gara đâu. Chắc chắn. Họ cần rồi, họ sẽ về A đấy, cẩn thận. Ôi đây đẩy anh ơi. Qua la mà. Mà đừng nhìn B mà. Cái B này có súng của tao mà. Em về Heaven này anh. Enemy em về Heaven. Em phải bỏ Họ rồi. walk vào kê rồi. Anh nhìn hai đường đấy. Tiếng này. Tiếng đông này. Hai tiếng gara siêu. Em Dũng chưa? Cô va đang Anh về ngồi Linh ơi. ngoài Em không mid. ra được. Anh vẫn ở C, anh ở C đây. Reloading. Có sai, đập Họ bom, ulti. đập bom, Vấn đề là họ đập bom. ulti. Spike planted. Không phá được. Turrets destroyed. Một under này. Brick Đang under này, này. đang này. Một silver này. Ê, em đừng phải bò vào để ăn thằng Brick thôi. Một graffiti. Graffiti à? Last player. Liên đích phải. Hiểu. Đuổi chứ.
Thoáng đến tận đấy luôn mà. Match point. Bú. What do you say, drone? Ready to stretch your wings? Nhá, một bắn dễ phải đẩy một cái C hoặc cái A cơ. Còn cái B thì không cần quan tâm, tại B có súng của em mà. Đó chơi anh cũng đẩy A vào. Thế thì anh, ê bảo, bà anh sang A đi. Cần dao B nữa không anh? À Không, không. từ, bà anh sang C, bà anh sang C. Nhìn lại bà đẩy C đây, bà đẩy C ra. Anh Round đầu một nhá, round đầu một. anh Anh mát lên mua giáp 2 đi, anh mát. À đầu mua giáp 2 đi. đấy, đẩy lên luôn bà anh ạ, cứ quắc lên thôi. Anh kê. Revealing. Có. Lắc ra lần 2 đấy. Cứ đẩy đi. Chạy về, đừng. Đừng cái gì đâu. Thôi lộ rồi các bác ơi. Rồi, Lộ đẩy C. Mẹ. Lộ đẩy C luôn rồi. Đừng ra, nó cay đang thật. không biết mình mà, tiên em ném đồ đéo gì. Spike planted. Bú. Last player standing. Rất trong sai ấy. À, mà anh vẫn chưa chết à? Attackers win. Dùng đồ ít thôi, mẹ. Đó, nhưng mà team lệch mà. Team kia biết chơi mà. Không phải đòi Nhưng mà hỏi. quả đấy không có lý do để dùng đồ cả. Cái tham minh anh đang mong rất đẹp, tự nhiên lại ném ra lộ con mẹ hết. Em bảo với anh rồi, chơi con này cứ bắn đi, đừng dùng đồ. Thế là Em dễ cứ nhất nghĩ- rồi. Dùng cứ cái dao nghĩ- thôi, chỉ dùng cái dao thôi. Em hay bị chơi con KO này, vì mới chơi hay bị nghĩ một kiểu là trước khi bắn nhau là phải búp flash. Không, thật ra không phải lúc nào cũng thế. Hiếm khi cần búp flash lắm. Trò này nó là như thế. Đi cái Chơi gì? KO ở ngày xưa anh chơi KO ấy. Cái gì? Còn những rai còn đéo ném một cái lồn gì cơ. Cái là hồn ạ, vì phải nghiện thế. Thế á? À, đi. À, đủ rồi. À, thế, từ từ đã, cứ đi trích đã. Con nào? Và anh bây giờ đang cần một lối chơi chậm. Và anh rất là thích nước Steam. Có thể anh sẽ có thể trích chơi Fuse rồi. Amber chơi khó nhưng mà dễ thôi. Cái gì sẽ chơi chamber? Không có đồ rồi. Không, tức là đồ em đặt rồi là em bao giờ động vào nữa. Kiểu ấy. Là Killjoy còn đéo. Chơi với con đấy là không dễ đâu. Nhưng mà biết tập thí, biết lúc nào ra, lúc nào nên vào. Con đấy em thấy phế á. Con nào? Đi shot, Con gì cơ? deadlock. À, deadlock. Deadshot. Deadshot là Deadlock. Deadshot là nhân vật phim rồi bạn. Con Reyna nó dễ chơi không anh? Reyna. Nó phải gọi là mắc binh của bị lại dễ luôn. Reyna là một con toạt nhìn thì tưởng dễ chơi, nhưng thật ra con đấy khó chơi. Con đấy khó chơi đấy. Con đấy bắn mồm là một chuyện, xong rồi phải biết lúc nào dismiss cơ. Nói chung ấy là chơi trò này thì Mỗi đừng con quan đấy tâm dạy kỹ em năng một kiểu. Nên là đừng quan tâm đến kỹ năng nhiều. Em phải biết bắn nhau á. Ừ. Trận vừa rồi bắn bên thủ ấy quá, tù quá, tại không đẩy. Đây phải rủ chắc phải gần hết team mất. Dù gần hết tiền làm sao ấy. Rủ ở đấy đông. Có hai ni mà.
Là cũng lỏng người. Bú Một in đi họ bắn rưỡi. chậm mà. Một Họ in đi bắn ấy, rưỡi. họ khởi động cái là họ chạy con mẹ hết luôn. Thấy cũng bên kia cũng ngại bắn nhau mà, có mỗi thằng Linux ấy thôi. Có thể có chơi tiếp không ấy hay là nghỉ? Alo, tự nhiên ông đi chơi đồ ông mới biến mất. Nghỉ rồi. Nghỉ ơi, đi mẹ mà. Vừa đâu? Nghỉ à, hay chơi tiếp ấy? Thế thế mày nghỉ. À, Nghỉ hay chơi tiếp? anh đang ở đội chơi tiếp anh nghỉ luôn mà, đi chơi vậy. Thì phải biết thì nói để Thôi. người ta biết chứ cứ im im thế ai biết được. Nhà À, anh nghỉ rồi. tí Mai buồn. mai 11 giờ còn phải lên rehearsal. Thì quan trọng là 11 giờ. Thôi anh ơi. Thế đủ Địt à? mẹ. Thế đủ à? Không, con LCQ ấy anh. LCQ hôm Quy à? nay lỗi thế là Riot bắt phải rehearsal mà. Anh cát ở trên này đấy. Anh cát đèo dám về luôn mà. À, mai lại vào lại mà. Nửa đi coi, nửa chứ, Đi các anh ạ, đi coi em. nửa đi. Thôi, mày có làm LCQ không anh? Không đúng không? Mày có làm LCQ không? Mày cứ bảo có ấy cho Linh Địt vui. mẹ mày không, đấy nó không nhá. Nó không thì nó mới ấy. Cho em một trận thắng nữa đi, Cho em một trận thắng nữa một đi. trận thắng thôi. Mắt, Khẩn thiết thế rồi mẹ. Hả mắt, sao? anh đánh cho em lên kim cương 4. Vãi luôn. Lúc nào chơi thì anh mới vào được chứ. Ơ thế à? Ừ, Enemy à? em tưởng anh đánh. Cru thắng Piston rồi. Cru thắng Piston rồi đấy. Xong rồi thua round 2. Em đi trích à? Ừ, Thì đang đi nghỉ à? người đánh liên minh tiếp thôi. Thừa. Một trận nữa đi anh. Cát đang ngồi chơi lờ lờ đấy. Em đi mít mà. Em đi mít mà. Vẫn đang nghe cái drama break của Thủy Sản là có sợ là này
về đến nhiều hai đến năm này hay lắm. Việt ơi, Việt không mẹ rồi, à đi thích rồi, nó yếu thật. Tạm biệt, vui lên, vui lên. Thì một cái tay nào, điểm ở tại. Đi bạn không phải tuyệt đấy. Anh nói đi. Bạn rồi. Sao đây được cái đéo đây rồi? Thì còn mẹ. À. Cứu à, đi mẹ mày cứu con quắc con mạng vãi lồn. Thế thì cái rồi. Vãi là nếu mà phải cho quắc. Có bãi đâu rồi. Cái gì vậy? Ôi, hỏi mát là rất chiều lên mây đây. Mình để đó bán rồi. Bán rồi. Đúng không? Thế có bán không thì còn nữa không ai cũng còn đây đâu. Thế con. Cái đi. Để tôi làm người súp. Cái ăn vui một bếp. Làm gì hả? Anh em. Em nhận lại này. Anh được rồi. Xin bảo một bớt. Xin bảo anh Việt ở đây tập trung với anh. Có gì? Anh Việt xin một bớt. Thằng lồn Việt rồi bị cái lồn gì nhỉ? Cay thật. Cay vào game ấy. Alo. Vào game ấy. Thôi. 3 giờ rồi. 3 giờ thì nó liên quan gì đến cái vấn đề vào game hay không? Phê up. Phê được buổi. Thôi, thua là đẹp rồi. Thắng Ở này. 24 điều vậy. Thế á? Vừa có quả thua 2-4. Vứt hộ. Nhưng mà đã đi đùa con mà. Mẹ con này nó là top 2 của vòng bảng America. Ngu hả? C9 là favorite của LC Queen này mà. Nhưng không biết là anh Riot, mấy anh Riot có nhúng tay cho Sentinel được đi không? Thế nồi như con bảng còn gì nhỉ? Còn lower bracket à? Giải này Sentinel có lower bracket. 100T thì cút rồi. Ôi dồi, bắn bên Leviathan đấy, mẹ mày nhắm mắt bắn thắng. Leviathan mùa xuống quá.
Thằng Taco Lila từ hồi nớp con Chamber phát như con chó ngu luôn. Hơi ngọng. Thôi nghỉ á. À trận cờ em đi về. Ơ kìa. Ba anh nhìn thấy được à? Ba anh đi Ê, mẹ đâu ấy, ba anh đi về đi đâu ấy. À, không để em bảo thằng Hana vào bắn trận vào ẩn hộ ấy. Hana bắn trận vào ẩn hộ ấy. Nó bảo là phê lắm. cho Thấy không? Em phê. phê lắm. Thế mà làm trận cờ đi Hana. Đó. Thôi, giải tán đi nhá. Mai nhá, mai nhá. Mai nhá anh Demi nhá. Đưa. Mai nhá anh Na nhá. Mai nhá. Ok. Ok. Mai đéo có mất 50 triệu. Leaving Max by himself.
Starting to roll. They're starting to roll here. They've been rolling. That's 6 rounds in a row now for Cloud9. Only the pistol and the anti-eco for Crew. And the anti-eco was a failure in that instance too, despite getting that round. Yeah. You can see this snowball happening for Cloud9, and it doesn't have any signs of stopping until potentially some of these ults come up from Crew. And again, they are having success getting it on the site. You can see 3 defuses from Cloud9 there. But holding is tough, and up to this point, Crew's been fantastic in these post plants, but only against their South American opponents. I'll show you. Now here, against the favorites in LCQ, they're struggling. Here's that molly. Oh, Pit, actually. We'll see if they can bully Rooney out of the way. Depends on how fast they want to go. But no, as the pit settles, they have to go to plan B. And it's interesting there, you think that maybe they're actually trying to counter that entire idea from Rooney there. But this Pit is brutal. I mean, he can hide down lane. There's no way you can actually take him out, so Kesnet wasted his dash in that instance too. Melser invested his paranoia. It did seem like it was considered that they had a decent idea of what Cloud9 wanted to do, but Rooney was just quicker on the trigger. And there was also an insta-molly from Zelsis in that situation too to keep them back, so info just missed as they tuck themselves away on Cat. I think they know what's going on though, even still. Look at that one way from Jake. Leaf has already crept his way over with the off still. Jake is close by. He just spotted one. Great cover, yeah. Leaf just covering for Jake, getting him out of a sticky situation. Very well done. Look how fast that was too. As Jake gets washed up. It's just so perfect. They managed to get the spike down. They have tree control too. Davies all comes down to, how well Davies can hold this. Oh, they just closed the door late. They're going to have to spend time breaking while they're fighting and pushing the pinch. How does Leaf survive that? Kesnet takes down Zelsis. It all falls down onto Rooney. A 1v2. And time is of the essence. The dart cleared. He doesn't realize that there's somebody behind him. There's no way you consider something like that. Not in a situation like this. The bullets miss, but Klaus does not. Finally. I can hold an area pretty well myself. Finally some breathing room here for Crew, but it will reset their economy slightly. His flank from Davies on Cat was perfect, and Melzer considering as well. I love the late door close because it forces Cloud9 to break that because they have to, otherwise they're going to run out of time, and then that's where he strikes. That's when Davies strikes as well. It's perfect. It sets up that pinch so very well. Melzer's ult, the only one online right now. You see the defensive setup from Zelsis towards B, but Crew leaning A right now. Oh boy. Oh, I thought he was going to get more. Zeppa does. He cleans it up. Down A. And so the intention there from Crew is to actually use this space while there's no smoke to try to find a pick onto the 2 players who were on A, which is a good idea. But Cloud9 is just facing them anyways, and they net themselves a huge advantage in this round when Crew was looking to strike. This is going to be terrible if Crew lose this round. I mean, they're going to get reset economically. They're going to go back down to only the 1.9k that you get in this instance. The moment's so heavy, but they're so painfully outnumbered. Enemy remaining. And it's just gone from bad to worse. Melzer had to use his ult just to recover the spike to get them into a decent situation. But he seems to have found a timing to be able to get the spike down. Rooney playing this a bit more safely, takes a step back, allows B to go up, knowing they're up in numbers. And he missed the silent jump there, which forces him to just go for the plant instead. He could have maybe found a sneak attack onto Rooney. That flashback sight confirming that he isn't out proper and he's got to be exactly where that molly is. Now 54 HP for the remaining member of Crew. And a shorty in the face. Cleans him up. 2 more rounds to go here, but I mean, at least they got that spike plant. I'm looking at Kesnet's money right now, 2.7k. That could definitely be an indication that he might have knives. Either way, this was so well done from Cloud9. There's not a one-way or anything like that, so they're able to easily get through, but it's baiting them forward for it. I believe that's the second shorty kill that we've seen from Leaf in the last 2 rounds. Look at the eco here. It's complete shambles. Classic 2 sheriffs. Hero buy from Kesnet.
hero buy from Davies as well. They can make this work, but against the op from Leaf, the Odin on Rooney, who they've swapped it up, by the way. It's not always the same person, so it's really difficult to tell. Yeah, it was Zelsis a couple of rounds ago. Now it's Rooney, as you mentioned. And he gets a kill. Yep. That was by himself, too. There was nothing to set that up. No confirmation of information, no flash, nothing. And he also does it from the top of the default box inside of B there, rather than up close, which makes it really difficult to punish back. And you get a better angle. Not necessarily a better angle, but a different one at that. Still 2 rifles up for Crew, for Kesnet and for Davies. Also worth noting here, the different setup that Cloud9 are using with Killjoy. They've got the alarm bot and a nano mid with Zelsis close by. And it seemed like Melser was going to try to find some space there. But instead, opts to go Cat. Cat Dash running out of time. Puts himself in the tiniest of angles. Nothing to have to clear at the dart. He's still in a good position. It looks like he's just waiting for that flash to come through, knowing what could be on the other side, but Davies doesn't have one. All he had was that knife. There it is, the dash out into the cloudburst. He tries to fill the space, but he's already dead. What's going on? Leaf's looking for another. There it is. He needed the shorty kill, and he got it. 3 for 3 on those. Last round before And the final round of the half to make this a super strong half for Cloud9. This defense has been very nice so far. 8-4 would be good, 9-3 would be great. You know, there are instances, especially on Ascent, where you look at a scoreline like this and say, well, that doesn't necessarily tell the whole story, you know, what have you. In this case, it really does. The timeline and the score tell you everything that you need to know. When you look back to Crew's game against Fury on this map, Crew had a fantastic attack side. It was nothing like this at all. In fact, they just dominated both halves of that map. Yeah. A far cry from the Crew we've seen for the last 3 matches. Leaf playing just on the other side of this wall. Spots a shoulder. Not able to land the shot. Has to get away. The Hunter's Fury invested from Klaus. No tags. No, nothing at all. Seekers as well, the delay. They get the information set up. And Shake perfectly. What a cheeky spot. They invested the Trailblazer and everything because they wanted to take this fight to Crew. Crew's not quite done with it yet. Despite the fact that Klaus missed every single pulse. Lockdown may be spammable if Rooney gets close enough, but Kesnet just jumps up. And we've got a game yet, 8-4. Again, good half from Cloud9, but Crew, I mean, they strike back, and they were getting on the side, so some of their plans were working very well, but definitely feels like Cloud9's still in control, especially with this Viper on attack now. Sean was talking about the attack side tendencies they have can be super strong. I can't wait to watch the rest of this because strategically, I'm loving what I'm seeing from both sides. I think the question is, as we see Kesnet clean up the last 2 rounds, or the last 2 kills of that round, excuse me, is when are we going to see him return to form? When are we going to see him catch fire? Because it feels like Crew desperately needs it. Golden Boy, what do you think? Thank you so much for that, fellas. Yeah, I mean, that is the question that we're kind of left asking ourselves as well, given that we've been bigging up Kesnet quite a bit here. But it goes without saying that, you know, you were kind of running into a brick wall a few times, Sean, in C9 setups, but Kesnet definitely felt the brunt of that. Yeah, the brick wall was coming in the form of like 2 controllers and a Killjoy, right? Yeah. I mean, one site has a Killjoy, one site has a Viper. Those are the anchors. They're very, very difficult to get past. And if you take the center of the map, you're getting one-way smoked by the Omen everywhere, you know, from Market and from Short A. So there was no openings for Crew, and the only rounds they were able to win were just brute force takes on one of the sites. Yeah, I mean, you could see the struggles that Kesnet had trying to entry through all of that util. 0-6 on the first kills to death. That is brutal. Yeah, extremely rough to see. But then obviously, when you want to flip it over to C9 though, Baby Bay, it was a very clear game plan, and it worked to perfection for them in a lot of these rounds. Yeah, I mean, cycling the Odin is something that Wyatt was talking about earlier, and it was beautiful. It actually called out Kesnet quite a bit. Like, there was a time when he walked up mid and the smoke just gets spammed for no reason. It's like, they're not allowing him to get going, and it's hard as a duelist when you have a slow start to actually bring it back. So, I mean, we'll see what he can do. It's obviously a defense-sided map, in my opinion, so I think he can have a lot more free reign to run around. I do think it is defensive-sided, especially with the composition that Cloud9's running.
But with that said, you know, the way Crew is composed, I feel like they rely a lot on Kesnet to open up these rounds, and against the double controller, like I said in the pregame, it's going to be very hard for him to get set up on lines and feel comfortable. You know, This guy's going to be getting info, and he's going to be blocked vision the whole time. Yeah, and it was a point you made, Baby, so I'm just going to steal right now to sound smart. But you talked about, you had mentioned previously when Kesnet had his great jet game, he started on the raise where he's been, you know, lights out. So he gets rolling with the momentum there, and it carries over. This time, though, he's starting on the jet. And he's about to play, I'm assuming, a hell of a lot of jet as the series goes on with the maps. Oh, yeah, 100%. I mean, you know, with the way that things have laid out here, it feels like Cloud9's game plan is working out. But 8-4 is doable for Crew. Let's see how this all pans out and send it back to Doug and Bala. Thank you so much, fellas. Yeah, again, the question goes back to Kesnet. What can he do on this jet? We've talked so much about his Raze versus jet and how effective he can be on the Raze roll, but now his team desperately needs him to come online, desperately needs him to find some value on this star roll. And it's going to be tough treading, man. Again, in the face of that double controller, that's going to be difficult. I think it has to come down to getting him an op really, really early. Yeah. And again, we talk about defensive sidedness on this map, but looking at Crew's past history, I was referencing their game against Furia in a 9-3 half in that game on attack. So this might be really tough. We didn't get quite to see too much of the defensive half, but Cloud9 waiting out any util that could come outside of B there. Now smoking off Nags. Just trying to get a ghost shot off the turret. Yeah. It's just going to be a full take of the site, and they've left Zeppa playing around mid. No utility, but he's going to be there to cut off rotation. This is really slow for these mid players right now. It's going to take quite some time finally breaking that turret. Zeppa with a frenzy. They don't check this. They know now. Oh, dear. Well. But this is taking so much time. I mean, we've already spent like 20 seconds just getting these players up into B main right now. Yeah, just setting up for the fight. You're right. And he's already ready for the... I mean, Leaf is already marking out, pinging where the dart is going to land because he knows where Klaus is coming from. There it is. He missed it. Just went off the map. Time is so short right now. I don't know that Crew are going to have enough time to do this. And now the Leaf's still playing on site. They desperately needed the pistol, and it does not go their way. And again, the desk highlighted Kesnet. His rough performance so far. He was 0-6 in that first half in first deaths. Now again, the first death in this round is Zeppa right here, just not clearing his corner. And yeah, I mean, that's a tough angle to kind of expect, but when you've done nothing on the map, you have to be diligent. And if you're not diligent, that's what happens. At this point, Leaf is getting kills, it's cool, but the round's over. Right, it's already over based on the time. Crew choosing not to force. Same Viper wall that we're seeing, that we saw in the previous round from Rooney. Yeah, that's just a complete AXEC wall. It definitely allows you to get a little bit more space on the orb. And well, this might be over quick here. Yeah, no real fight. Even the small nuance, like Zelsis going down low, Leaf having the high ground, it's high-low in an unexpected position. A dynamic one at that with the updraft is so crazy. He's actually firing off that Guardian too. I mean, shoot your shot. And again, Kesnet first to die. Yeah, they were leading an aggressive push on the eco, so we kind of expected in that case sacrificial lamb to catapult into maybe a few more. Yeah. But look at the difference from that pistol round clearing the corner against Zeppa. They didn't do it for Crew. Whereas Cloud9, when they get those first 2 kills, they're still diligent in clearing the rest of it. Look at this. Guns are all out. Flash even for B main, so this guy's completely blind for a minute. And both players running around that corner ready to take that high-low like you pointed out. And then we still had Rooney with the Sheriff kill. A complete round for Cloud9. Had it all. An early timeout in this half. Kind of necessary. Yeah, I would agree. Probably the most important round to bring it back here. You've got to, on Ascent, start the defensive side strong when you're down so big already. If you can't get streaks going on defense, where are you ever going to get them? We didn't see any of them on that attack. See the members of Crew on your screen listening intently.
as Adam, you imagine, is being very thorough in what it is that his team has to do in order to get back into the action. They find themselves down 6 rounds. This is just the first map in this best of 3, and yes, this is the upper finals, so there is still a shot at the lowers. But as we mentioned at the beginning of the show, when it comes down to a best of 5, having the advantage of being able to come through the upper bracket and have the edge, if you will, when it comes to map selection is so pivotal. And they did pick this descent. So the rest of the map pool, they're thinking about how they might have needed this one. And this is tough for Crew. I mean, they've been kind of sun running so far. Statistically, I mean, they've definitely beat up on some teams. Like Lev. How does he get that? I mean, Davies definitely over peeking, trying to get that knife out for some reason, instead of just using a safer approach. And they get it before that knife even pops. They break the knife too. I mean, just ridiculous. An orb also added into this execute. There's still 2 players here though. And I'm wondering if they collected information about the Odin on the other side of the map. There again, remember, we talked about how Crew went for this pick. Same outcome though, this time for Crew. Weave, play it online. Right click him maybe. He wants to go! Ooh. And Zeppa swings out at the same time. Once again, you're seeing dynamic peaks out from Cloud9, overwhelming the opposition. 2v2 here, Cloud9 have gotten the site, they have the spike, they are getting it planted. Spike planted. A Phantom and an Odin in the hands of the defense. And the drone now out. Oh no, Zeppa can't get spammed here. Ooh. Ow, just barely. Still a dart for Klaus. He's looking for another target, anyone to get lit up. He can bring the pain and punish, but leave with 3. The Guardian still in play. Nags gets it to a 1v1, but Zeppa cleans it up. Bonus converted, and this might be a fast lane here. Let's leave whatever happens towards map 2. Yeah. Towards Cloud9's map pick. Crew has to force up here. And again, that was actually a good start from them, despite the fact that they lost the first kill. Nulls are able to clap right back as Cloud9 continue to try to push the advantage on the site without a smoke there. I mean, fully flashed, and he gets 2. Just gross. Coming into this series in LCQ, Crew, best gun round team, best retake team. So far, they've only won the 2 gun rounds on that defense. It's been brutal scenes. Kesna with the Guardian trying to find an early pick as Cloud9 trampled their way forward, and Leaf does eventually fall. But now without Melser meeting his death either. Crew just so far away here. Nax is still just working across the middle of the map, and Kesna's left in this fight where he's having to deal with so many different targets without any help. There's a flood attempt there from Crew, but it's splintered because of the mollies from Rooney. Finally he falls, and they're going to try to push this lockdown. Whoa, Jake. Success so far. 3v2. Cloud9 gotten it down to a 2v2 now. Zelsis still dancing around. Not many bullets left in the clip. And it's all going to be on to Zelsis. Takes a step back. Gets pressured. Still finds time to reload. Davies, half, pulls off. Zelsis with the Red Bull clutch. That's got to be a dagger. Match point. They should not have won that. Absolutely should not have won that. When that lockdown went down, you thought for sure Zelsis was also going to get traded out too. This flood attempt there, you can see Kesnet's out by himself. Yeah. Just by himself. It's because of the orb and molly that Rooney's throwing. I mean, they have this insistence on placing this wall, and it's working really nice on the safe side. Crew's got to find an answer and fast, and they're going to have to do it with light weaponry too. There's going to be a bunch of C to... Ooh, early pick again from Leaf. Davies already dead. It's the same situation too, where he's trying to throw his knife. Klaus finding a little bit of something. You see Kesner tried getting high ground over the cover. Couldn't find any value. Relying on a judge to save the game here, and it might pay off here. The rotate is coming in. It's not able to punish Lee. Finally, it goes his way. Crew. But even if Nags gets, I mean, there's the stun. It's considered. The Trailblazer was well done. And look at the pivot back immediately, and there's no info here for Crew. The smoke as well. Just got placed down on both sides. The benefit is Melser does have his ult too, so they can flip map.
Potentially, if need be. Right now, they're walking inside a spawn. They're completely unsure about where they are. Yeah. Now with the spike coming, they're going to start to realize. But because they've walked all this way, they could surprise them out of heaven right now. Still, Rooney with this molly. It's just such good delay. He still has one molly. Zelsis still has 2 nanos and the turret. And the wall's going to come back up too. Fuel takes a long time in this patch. But with that molly, it pushes them back, and he's probably going to activate now. And time just ticks away. Desperation for the side of Crew. And a huge moment, it's going to fall down to a 1v1. Rooney is pit. Fake TP. Can't imagine he uses it here. Tux on the angle, waiting for the swing, and Rooney wins it out. The 3K to get Cloud9 map 1. And it's a flawless attack side. And an absolutely flawless game here on Ascent from Cloud9. And Crew have got to be kicking themselves for trying to go into that against them, because that was brutal. Yeah, that was ugly. I think a big instance where past information is unreliable. Crew played against Cloud9 earlier in the season on that map, and Cloud9 was playing a weird comp. It was at the end of the season when Cloud9 really didn't care anymore. Yeah, they wanted to go for an undefeated streak after losing that initial game against Loud. But they really, I mean, they already had their position as second seed cemented at that point. What a different story here today. And we were looking for a team to look phenomenal for Americas here in LCQ. We want our representative who goes to Champions to actually be able to contend and step up with the likes of Loud, NRG, and EG, and the rest of the world's Champions contenders already. Finally, we might have just seen that. I mean, it was a masterclass performance on a different comp. They showed Viper works on Ascent. We'll see what they have for map 2, a break, and then Pearl on the other side. We'll be right back. For 164 kilometers, continue straight.
Have you ever asked yourself after a bad game, what am I missing? Or sought help from impatient friends? Or browsed desperately for answers that only bring up more questions? Your self-doubting days are over with Discovery, the first game-focused AI. Discovery is trained on the world's leading esports athletes to be your everyday personal coach. That's right. Discovery can help you improve your gameplay by giving you tips and strategies to take your game to the next level. Get started at aimlabs.com/discovery. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Welcome back to the VCT Last Chance Qualifier. I'm standing here with MC. Quick question for you. Congratulations first off on the first map. You mentioned yesterday that you had to reinstall RuneScape there for a leak to pop off. What did you and Cooper do to get the rest of the team to pop off for today's match against Crew? I think a big part of it is we've been taking our break seriously, and then practice we've kind of backed off on a little bit to give the guys a little bit of time to mentally recover and emotionally recover after not making Tokyo. But I think the biggest thing is just trying to keep vibes up inside the team. And then going over a game plan, what we're going to do, and then sticking to that and making it work. Awesome. Well, MC, good luck on Pearl. Let's toss it back to the desk at a GB. Thank you so much for that, Van Silly. Appreciate you, buddy. And, of course, always great to hear from MC as well here at Golden Boy alongside Baby Babe Wyatt and Sean Garrison. Break everything down. And, I mean, really, when you talk about breaking it down, we're breaking down utter dominance from Cloud9, Baby, because that was just utterly absurd, the way that they approached the game. And you heard it there in the interview, saying he gave the players time to mentally reset, refocus on what's the task at hand. And it truly feels like this team is here to play. Yeah, I mean, they're all showing up right now. I think there's clutches across the board from every player. Yeah. Beef is doing a phenomenal job getting those entries in there. And man, it was just an absolute breakdown. Yeah, it really was. As we take a look at some of the highlights from that game there, Wyatt, I mean, every player on Cloud9 was contributing. This wasn't a one-person show, right? But that being said, it feels as if this is a team that's coming in with an even more renewed vigor, especially after dropping that Sentinels game yesterday. It feels like they just want to get to the finals ASAP. Yeah, when you're watching Cloud9 execute their game plan perfectly, making all of the players look impeccable, dominating Crew who look like the contender to make champions to win this tournament. Can anyone stop them at this point, John? I mean, did they do anything wrong in this game? They lost the opening pistol. And how dare they? Imagine if they would have won that pistol. Just imagine. Or even the eco where it was down to a one-on-one right after. Every one of those clips was like perfect teamwork, right? Like the turret goes off, Leaf swings, double kills, the Omen blind comes through the wall, and they just send it B. Perfect trading, perfect spacing. Even when Jakey's running through a smoke, right? Someone's running out heaven in tandem with him at the perfect time. They are just in like the giga flow state right now. Every decision they make is perfect. Yeah, 100%. It has been immaculate top to bottom here. And now we want to figure out how Crew is going to stop this going into map 2. Let's hear what Adam has to say, as he's standing by with Van Silly. That's right. Thank you, GB. Adam, tough loss there on that first map on Ascent. I wanted to ask you, what was the most annoying thing to deal with against Cloud9 on that first map, and how are you going to change this for map 2? Okay, the most annoying thing from Cloud9, I think, is his pace. They're playing a really fast reaction, really intense. They're intense players. We knew that, and we talked before the match that we had to step up, that it was going to be a constant fight for us to be at the same intensity, and it was really hard for us to find that on Ascent. We are pretty sure that we can do a better performance on Pearl, and we know that we also have that pace, that intensity, and